với kênh linh kiện CNC Bản Tín. Đây là video giới thiệu linh kiện. Bộ phận của máy cắt sắt CNC, trục chính, chất liệu bằng thép, dùng cho máy cắt sắt CNC. Kỹ thuật, phi 4cm 15cm cộng 10%, model 2006 01 mới 100%. Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại quốc tế Bản Tín. Địa chỉ 112 Nguyễn Gia Thiều, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh. Đường dây nóng 0968804125.